Chào bạn, chào mừng bạn đến với kênh Luật Hấp Dẫn Tiền Bạc Trang KTT. Hôm nay, chúng ta cùng dành một khoảnh khắc để nhìn vào cơ thể của mình và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc. Cơ thể chúng ta giống như một ngôi nhà của tâm hồn, nơi chúng ta trú ngụ và lưu giữ mọi kỷ niệm và trải nghiệm cuộc sống. Tuy nhiên, chúng ta thường quá bận rộn để nhận ra giá trị của cơ thể và không dành cho nó sự chăm sóc và biết ơn đúng mức. Chúng ta quên mất rằng cơ thể chính là nơi chúng ta trải qua mọi trải nghiệm, là điểm khởi đầu của mọi hành động và suy nghĩ. Lòng biết ơn sẽ nuôi dưỡng cơ thể, giúp chúng ta luôn tràn đầy sức sống và năng lượng. Yêu thương bản thân là cách chúng ta mở lòng đón nhận những điều tốt đẹp từ cuộc sống. Việc này giúp chúng ta thấu hiểu và yêu thương bản thân mình hơn, đồng thời cũng thu hút năng lượng tích cực và bình an từ người khác. Cảm xúc tích cực và lòng biết ơn là liều thuốc thần kỳ, chữa lành cả tâm hồn và thể xác. Năng lượng tích cực này giúp chúng ta tỉnh táo hơn, hướng đến sự phát triển và tiến bộ trong cuộc sống. Khi lòng biết ơn tràn ngập trong tim, chúng ta sẽ nhìn thấy mọi thứ xung quanh đều đẹp đẽ hơn, từ con người đến cảnh vật. Niềm vui sống sẽ lan tỏa từ trái tim biết ơn, kết nối chúng ta với những người xung quanh. Cảm ơn cuộc sống đã ban tặng cho chúng ta cơ thể khỏe mạnh và một trái tim biết dung cảm. Hãy trân trọng và biết ơn từng hơi thở, từng nhịp đập của trái tim, từng tế bào, từng cơn đau và từng niềm vui. Bây giờ, chúng ta cùng gửi lời cảm ơn chân thành đến cơ thể tuyệt vời của mình. Bạn hãy lặp lại trong tâm trí cùng tôi nhé. Tôi biết ơn đôi chân mạnh mẽ đã đưa tôi đến những chân trời mới và khám phá những điều kỳ diệu của cuộc sống. Tôi biết ơn đôi chân mạnh mẽ đã đưa tôi đến những chân trời mới và khám phá những điều kỳ diệu của cuộc sống. Tôi biết ơn đôi tay linh hoạt cho phép tôi làm những việc tôi yêu thích và tạo ra những điều tuyệt vời. Tôi biết ơn đôi tay linh hoạt cho phép tôi làm những việc tôi yêu thích và tạo ra những điều tuyệt vời. Tôi biết ơn vì đôi mắt sáng lạng giúp tôi chiêm ngưỡng vẻ đẹp của cuộc sống và lưu giữ những kỷ niệm đáng nhớ. Tôi biết ơn vì đôi mắt sáng lạng giúp tôi chiêm ngưỡng vẻ đẹp của cuộc sống và lưu giữ những kỷ niệm đáng nhớ. Tôi biết ơn làn da mỏng manh nhưng lại là lá chắn vững chắc bảo vệ cho cơ thể tôi. Tôi biết ơn làn da mỏng manh nhưng lại là lá chắn vững chắc bảo vệ cho cơ thể tôi. Tôi biết ơn vì khả năng tự phục hồi và chữa lành kỳ diệu của cơ thể giúp tôi vượt qua thời kỳ khó khăn. Tôi biết ơn vì khả năng tự phục hồi và chữa lành kỳ diệu của cơ thể giúp tôi vượt qua thời kỳ khó khăn. Cơ thể tôi là một cỗ máy hoàn hảo, luôn làm việc không ngừng nghỉ để duy trì sự sống, từ việc hít thở đến tiêu hóa thức ăn ngay cả khi tôi không để ý đến. Cơ thể tôi là một cỗ máy hoàn hảo, luôn làm việc không ngừng nghỉ để duy trì sự sống, từ việc hít thở đến tiêu hóa thức ăn ngay cả khi tôi không để ý đến. Cảm xúc là một phần không thể thiếu của cuộc sống. Tôi biết ơn cảm xúc, dù đôi khi chúng có thể làm tôi cảm thấy lo lắng hay buồn bã, nhưng chính cảm xúc là biểu hiện của sự sống và nhận biết của con người.
cảm xúc là một phần không thể thiếu của cuộc sống. Tôi biết ơn cảm xúc, dù đôi khi chúng có thể làm tôi cảm thấy lo lắng hay buồn bã. Nhưng chính cảm xúc là biểu hiện của sự sống và nhận biết của con người. Trí não là một vũ trụ kỳ diệu. Tôi biết ơn trí não thông minh, nơi chứa đựng những ý tưởng sáng tạo và kiến thức vô tận. Trí não là một vũ trụ kỳ diệu. Tôi biết ơn trí não thông minh, nơi chứa đựng những ý tưởng sáng tạo và kiến thức vô tận. Đôi tai là cánh cửa mở ra thế giới âm thanh. Tôi biết ơn đôi tai của mình, giúp tôi nghe thấy những âm thanh của thế giới, từ tiếng chim hót buổi sớm mai đến những lời nói yêu thương từ mọi người. Đôi tai là cánh cửa mở ra thế giới âm thanh. Tôi biết ơn đôi tai của mình, giúp tôi nghe thấy những âm thanh của thế giới, từ tiếng chim hót buổi sớm mai đến những lời nói yêu thương từ mọi người. Đôi mắt là chiếc máy ảnh tuyệt vời, ghi lại những khoảnh khắc đẹp đẽ của cuộc đời. Tôi biết ơn đôi mắt, cho phép tôi nhìn thấy vẻ đẹp của thế giới, hình ảnh bình minh tới hoàng hôn, từ cánh đồng mênh mông tới những dãy núi vươn cao. Đôi mắt là chiếc máy ảnh tuyệt vời, ghi lại những khoảnh khắc đẹp đẽ của cuộc đời. Tôi biết ơn đôi mắt, cho phép tôi nhìn thấy vẻ đẹp của thế giới, hình ảnh bình minh tới hoàng hôn, từ cánh đồng mênh mông tới những dãy núi vươn cao. Cơ thể tôi là một cỗ máy hoàn hảo, cho phép tôi khám phá thế giới và chinh phục những thử thách. Cơ thể tôi là một cỗ máy hoàn hảo, cho phép tôi khám phá thế giới và chinh phục những thử thách. Tôi biết ơn cơ quan vận động như hệ cơ bắp và xương, giúp tôi di chuyển và hoạt động mỗi ngày. Nhờ có chúng, tôi có thể thực hiện những công việc hàng ngày một cách dễ dàng và tự tin. Tôi biết ơn cơ quan vận động như hệ cơ bắp và xương, giúp tôi di chuyển và hoạt động mỗi ngày. Nhờ có chúng, tôi có thể thực hiện những công việc hàng ngày một cách dễ dàng và tự tin. Hệ tiêu hóa đã nuôi dưỡng cơ thể tôi từng ngày. Tôi biết ơn cơ quan tiêu hóa, giúp tôi tiêu hóa thức ăn và cung cấp năng lượng cho cơ thể. Mỗi lần tôi cảm nhận hương vị của thức ăn, tôi đều biết ơn cho khả năng này. Hệ tiêu hóa đã nuôi dưỡng cơ thể tôi từng ngày. Tôi biết ơn cơ quan tiêu hóa, giúp tôi tiêu hóa thức ăn và cung cấp năng lượng cho cơ thể. Mỗi lần tôi cảm nhận hương vị của thức ăn, tôi đều biết ơn cho khả năng này. Tôi biết ơn trái tim, căn cứ của sự sống, đập mạnh mẽ để cung cấp máu và dưỡng chất cho toàn bộ cơ thể. Mỗi nhịp đập của trái tim đều là một biểu tượng của sự sống và hy vọng. Tôi biết ơn trái tim, căn cứ của sự sống, đập mạnh mẽ để cung cấp máu và dưỡng chất cho toàn bộ cơ thể. Mỗi nhịp đập của trái tim đều là một biểu tượng của sự sống và hy vọng. Não bộ giống như cỗ máy thần kỳ. Tôi biết ơn não bộ, trụ cột của trí tuệ và suy nghĩ. Nhờ có não bộ, tôi có thể suy nghĩ, học hỏi và tạo ra những ý tưởng mới. Não bộ giống như cỗ máy thần kỳ. Tôi biết ơn não bộ, trụ cột của trí tuệ và suy nghĩ. Nhờ có não bộ, tôi có thể suy nghĩ, học hỏi và tạo ra những ý tưởng mới. Hệ miễn dịch là lá chắn bảo vệ cơ thể. Tôi vô cùng biết ơn hệ thống miễn dịch, bảo vệ cơ thể khỏi vi khuẩn và bệnh tật.
nhờ có hệ thống miễn dịch, tôi khỏe mạnh, tự do làm mọi điều tôi muốn. Hệ miễn dịch là lá chắn bảo vệ cơ thể. Tôi vô cùng biết ơn hệ thống miễn dịch, bảo vệ cơ thể khỏi vi khuẩn và bệnh tật. Nhờ có hệ thống miễn dịch, tôi khỏe mạnh, tự do làm mọi điều tôi muốn. Tôi biết ơn hệ thống thần kinh, mạng lưới kỳ diệu là cầu nối giữa cơ thể và tâm trí, giúp tôi có thể cảm nhận và tương tác với thế giới xung quanh mình. Tôi biết ơn hệ thống thần kinh, mạng lưới kỳ diệu là cầu nối giữa cơ thể và tâm trí, giúp tôi có thể cảm nhận và tương tác với thế giới xung quanh mình. Mỗi tế bào, mỗi cơ quan, mỗi bộ phận trong cơ thể tôi đều là một phần không thể thiếu, góp phần tạo nên một bản giao hưởng hoàn hảo. Tôi yêu thương từng tế bào nhỏ bé của cơ thể mình. Tôi trân trọng từng mảnh ghép này và tôi biết ơn vì được sống, được trải nghiệm cuộc đời này. Tôi yêu thương từng tế bào nhỏ bé của cơ thể mình. Tôi trân trọng từng mảnh ghép này và tôi biết ơn vì được sống, được trải nghiệm cuộc đời này.